là một mobile suit được chế tạo bởi Anaheim Electronics và là nguyên mẫu của Nu Gundam. Với mục đích dùng để thu thập dữ liệu và thử nghiệm Cycle Frame nên là cái con Narrative này sẽ không được trang bị giáp đầy đủ, nên là sẽ có một số chỗ trên cơ thể bị lộ cái bộ frame ra bên ngoài. Vì là một bộ suit dùng để thử nghiệm thì cái con Narrative này chỉ được trang bị một cặp Vulcan ở trên đầu, và buồng lái không phải dạng 360 mà các bạn thường thấy, mà là hệ thống Core Block có thể chuyển sang dạng Core Fighter. Fun fact, cái con Narrative này là prototype của Nu, có thể xoay được cẳng tay, trong khi cái con Nu từ HG, RG, MG thì lại không thể xoay được. Trong khi đó cái con 2 New thì có thể xoay được cái cẳng tay này ha. Con Narrative này gồm có 3 biến thể là A-Pack, P-Pack và C-Pack. Thì hôm nay mình review về con C-Pack này nên là không nói tới cái A-Pack và P-Pack để mà tránh dài dòng cái video. Về cái C-Pack là những cái mảnh Cycle Frame còn sót lại của cái dòng RX0 Unicorn được cái con Narrative này tận dụng lại và có tác dụng là làm thêm một cái lớp giáp cho cái con Narrative. Trong cái trận chiến với cái con Neo Zeon 2 con Narrative này được cộng hưởng sóng Cycle Wave từ con Phoenix, làm cho cái Cycle Frame từ màu đỏ chuyển sang màu xanh. Thì lên giáp với đổi màu ngầu là vậy, nhưng cái số phận của con Narrative này vẫn bị con Neo Zeon 2 cho lên bảng điểm số để làm nền cho cái con Phoenix. Thì đó là sơ qua về cái profile của cái con Narrative này. Bây giờ thì tới kit. Trước khi vô bài review thì video này được tài trợ bởi có cái quần ấy. Nói chứ nếu mà bạn đã lỡ đặt mua con này hoặc là đã mua rồi mà chưa ráp thì bạn hãy mua thêm cái hũ lúc bàn phím này nữa. Vì cái hũ này nó sẽ giúp bạn rất nhiều trong quá trình ráp cái con Narrative này ha. Rồi thì giờ tới những cái cần lưu ý của con Narrative này nè. Đầu tiên là cái hãng này hack lại cái con Narrative này với 98% là không được undergate. Mình để thì chỉ có 3 cái bát giáp ở trên đầu là được undergate thôi. Đỉnh điểm là hãng này đặt gate ngay trên cái rãnh để mà bạn đi live luôn. Thành ra cái việc xử lý ghẻ của cái con Narrative này là một cái trải nghiệm không mấy vui vẻ lắm đâu. Sẵn thì nói luôn là cái tượng phi công của cái con Narrative này là chúng ta sẽ có một cái tượng khá giống với một ông chú có cái bụng bia và bị mất đi cái cặp giò ha. Tới cái bàn tay động thì ngoại trừ cái ngón tay cái không có vấn đề gì ra thì toàn bộ những cái ngón tay còn lại bạn đều phải fix. Bạn thấy cái chốt này không? Bạn phải gọt nhẹ, lưu ý là nhẹ và mỏng thôi để mà bạn có thể gắn mấy cái ngón tay vô. Nếu mà bạn không gọt mà gắn vô luôn thì nó sẽ kéo giãn cái chốt này, và nếu như bạn gọt lố thì kết quả là mỗi khi gặp cái ngón tay lại thì nó sẽ bị bung ra giống mình ha. Và cái chốt dùng để gắn súng ở lòng bàn tay ở Bandai thì sẽ có một cái G để bạn cậy ra, còn cái hãng này nuốt luôn cái G này rồi và cũng làm cho cái chốt này khít chặt với lại cái khe luôn. Nếu mà bạn muốn lấy cái chốt này ra thì bạn phải ngồi gọt bớt để lấy cái chốt này ra cho dễ. Tiếp theo là cái Core Fighter, là một cái Core Fighter rất đẹp, nhưng rất tiếc là bạn sẽ không muốn transform nó một chút nào hết, bởi vì cái bắt nhựa đen để mà nối cái cánh với cái thân nếu mà bạn nhìn kỹ ở Bandai thì nó sẽ có một cái G nhô lên. Thì cái G này nó có cái tác dụng là nó chịu lực cho mỗi lần gặp, và cái góc chữ L ở Bandai nó được làm dày. Còn cái bản bootleg này thì hãng nuốt luôn cái G chịu lực đó, và cái góc chữ L nó được vát xéo đi còn có một chút xíu Thành ra là cái chỗ này cực kỳ dễ gãy. Bạn có thể hạn chế cái việc gãy part này bằng việc khoét cái lỗ ở bên phải và bôi trơn. Lưu ý là chỉ khoét cái lỗ bên phải thôi, vì cái lỗ bên trái nó không có bị chật, và cái part của mình nó có cái hiện tượng bị trắng nhựa mặc dù mình đã khoét lỗ và bôi trơn rồi ha. Lưu ý là cái Core Fighter này được nối với cái thân dưới qua một cái cơ chế khóa, nên là lúc bạn tháo ra tháo vô thì hãy để chỗ này một xíu. Với những khớp di chuyển ở vai, khuỷu tay và háng thì bạn cần phải bôi trơn, vì thứ nhất khớp nó rất là chặt, thứ hai là cái bề mặt nhựa của con Narrative này nó bị rít. Mặc dù mình đã bôi trơn nhưng mà để tầm 20 phút rồi bẻ khớp thì nhựa nó tự động bị rít lại, và nếu bạn không bôi trơn thì khả năng gãy khớp của cái con Narrative này nó hơi bị cao. Và cái chốt tay và chốt háng này bôi trơn luôn để mà tránh gãy. Tới cái beam rifle, ở chỗ để mà thay ống nhắm, khi thay mấy bạn nhớ đi cái ngàm này, vì khi thay cái ngàm này nó bị vướng và mình lỡ chơi ngu nên nó muốn gãy luôn rồi. Sẵn nói cái ngàm thì nói luôn là cái ngàm để giữ cái part G24 nhìn nó hơi yếu, nên là khi bạn muốn biến hình hay tháo ra tháo vô gì đó, nhớ là không nên đè cái ngón tay lên cái part G24 này để mà tránh bị gãy cái ngàm này ha. Với hai cái thanh ray này thì mình không biết nó là lỗi do người chơi hay là nhựa chỗ này nó yếu,
Mà sau vài lần tháo ra tháo vô để mà gắn với cái cò block á, thì mình để ý là chỗ này nó bị trắng nhựa. Bạn nào có chơi qua rồi á thì xác nhận giùm mình coi chỗ này nó có bị hay không ha. Và cái phần giáp che háng nó không được khít như là cái bản của Bandai. Giáp ở bắp chuối nó không được liền với nhau, một bên cao và một bên thấp. Nguyên nhân là do mấy cái lỗ này nó bị hẹp, và con này cũng bị hãng ăn bớt mấy cái chi tiết ở giáp chân phía sau, đầu gối. Line bị in lỗi double shot và cái alo gì đây. Trong quá trình ráp á, thì bạn sẽ gặp rất nhiều chỗ có cái lỗi nhựa dư như này. Và hãng này in cái cuốn manual này xúc vào mắt người nhìn luôn. Do là in trắng đen nên là sẽ có một số chỗ hơi bị khó nhìn. Và in ra cái ông thần nào đây. Tới cái giai đoạn gắn cái cycle frame vô thì tổng quan là khá mượt. Sẽ có một vài chỗ khá chật mà bạn cần phải lưu ý như sau. Khi mà gắn cái cycle frame vô cái ngực á, thì bạn phải đẩy cái phần giáp này ra phía trước một chút. Tuy nhiên là chỗ này sẽ hơi bị khó đẩy ra. Và sau khi gắn cái phần cycle frame này vô á, thì nó sẽ không có được khít. Và chỉ có ở bên trái là không được khít thôi, còn bên phải thì bình thường. Ở đùi á, thì bạn cần phải bôi trơn luôn. Và ở đùi nó có một cái cơ chế trượt khá là hay. Khi mà bạn gạt lên hết cỡ thì bạn mới có thể gắn được cái cycle frame vô. Còn mà bạn gạt xuống á, thì nó sẽ làm đầy cái phần trống khi mà bạn không gắn cái cycle frame. Còn ở cái mắt cá chân á, thì cái cycle frame ở đây cực kỳ chật, bạn cần phải bôi trơn. Sẵn đây á, thì mình sẽ cho mấy bạn coi cái cách sử dụng cái nút bàn phím nếu mà bạn chưa biết. Tùy theo mức độ chật mà các bạn sử dụng một lượng vừa đủ ha. Thì sau đây là cái quá trình gắn cái cycle frame lên cho con narrative này. Các bạn có thể skip nếu như mà các bạn không muốn xem. Khúc này là mình cầm đèn chạy trước xe hơi nè, nên là ráp bậy cái giáp váy ha.
Sau khi ráp cái Cycle Frame vô thì không có cái hiện tượng lỏng hay là rơi rụng gì hết. Có điều là cái màu của cái bộ Cycle Frame này nó không có được tươi như là của Bandai, mà nó sẽ thiên hướng ngã sang cái màu đỏ sẫm, đỏ thâm á. Sẵn thì cho mấy bạn thấy 2 hoặc là 3 form của cái con này luôn. Lần lượt từ trái sang phải sẽ là con Narrative ở dạng bình thường, ở giữa là bản C-Pack The Actimog, và ở bên phải là C-Pack Actimog. Tiếp theo là tới phần cho em Narrative này đứng cạnh với bản HG MG Vida. Sẵn hỏi luôn là cái tay của con MG Vida của mấy bạn sao rồi hả? Gãy chưa? Và sẽ là thiếu sót nếu như không cho đứng cạnh với lại Nu Gundam được phát triển dựa trên con Narrative này ha. Tổng kết lại thì nếu bạn là người chơi hardcore, có thời gian để mà xử lý những cái mình đã nói á, thì mình vẫn không khuyến khích chơi con hàng bootleg này với cái giá hơn 600 ở thời điểm hiện tại. Và nếu như bạn có một cách thần kỳ nào đó mua được con này với cái giá tầm 550 đổ lại á, thì tụi bạn quyết định thôi. Thì mình chỉ có nhiêu đó để chia sẻ với mấy bạn thôi ha. Bye bye.